Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái nồi thịt kho hột vịt nè, thịt kho rượu cho ngày Tết, hoặc là mình làm mình ăn hàng ngày cũng ngon luôn. Cách làm nhanh, thịt thì rượu ngon, thơm phức. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp luôn. Ở đây là mình có chuẩn bị thịt heo nè, một miếng ba rọi và một miếng thịt đùi. Thì phần thịt này để khử cái mùi hôi các bạn nhớ rửa chanh và muối nó sẽ không có bị hôi. Mình dùng 2 miếng này là 1,5 kg. Thì các bạn thích ăn loại nào thì cứ dùng loại đó là kho ha. Phần thịt đã rửa xong rồi thì bây giờ mình xắt ra. Thích ăn lớn lớn thì các bạn xắt lớn, còn thích ăn nhỏ thì xắt cục nhỏ nhỏ. Nhưng mà thịt kho rượu các bạn xắt càng lớn nó càng rượu ngon, xắt nhỏ là nó sẽ bị cứng. Miếng đùi này là nó nạc tới da luôn nè. Mình rửa rồi nên thấy miếng thịt nó sẽ hơi tái một chút, nhưng mà nó sẽ không có bị hôi, các bạn kho nó ngon. Hành tím và tỏi mình sẽ lột vỏ xong rồi các bạn băm nó ra. Nhiều đây là mình ướp vào trong thịt để cho thịt nó thơm, chứ các bạn dùng ít quá nó không ngon. Băm cho nó nhuyễn nhuyễn ra ha. Còn thích ăn cay thì cho ớt vô, mình băm ra thêm vài trái ớt nữa cho nó cay cay ăn. Rồi sẽ cho cái phần thịt này vào trong thau để ướp, rồi thêm hành tím và tỏi vô luôn. Các bạn sẽ cho vào trong đây 2 muỗng canh đường. Để ướp cho phần thịt nó ngon thì mình đừng có cho muối trước. Tiếp theo là bột ngọt nè, và nước tương khoảng 2 đến 3 muỗng canh vậy đó, để cho nó thơm. Nước màu đường mình tự thắng bằng cái đường thốt nốt thì nó có màu đẹp và nó không có bị đắng. Mình cho vào đây khoảng 2 muỗng canh. Trộn đều lên. Còn không có nước màu này thì các bạn bỏ qua, chứ dùng cái loại nước màu mà mua sẵn là nó bị đen nha. Mình kho thịt lên nó không có đẹp đâu. Cho vô một chút xíu dầu ăn, chút xíu đường là mình thắng nó đẹp à. Ướp phần thịt để đó đi, cái quay qua bên đây mình đi luộc phần trứng. Cho vào trong nước luộc một ít chanh, thêm muối vô. Trứng mà các bạn dùng có loại còn trứng mới thì phải thêm muối nhiều. Mình cứ luộc như bình thường vậy đó. Đậy nắp lại mình luộc trong vòng 10 phút tính từ lúc nước sôi. Sau khi mà trứng nó chín thì các bạn vớt ra cho vào trong cái nước lạnh để cho nó sốc nhiệt, cái vỏ nó sẽ bung. Đậy nắp lại ha, rồi cái mình xóc nhẹ nhẹ lên. Xóc lên vậy nè để cho cái vỏ nó tróc. Chút xíu thôi, các bạn xóc nhiều quá nó cũng bể nha. Rồi cái đem ra là mình lột nó dễ dàng lắm. Nó sẽ tự bung cái vỏ ở bên trong. Tại vì nó tiếp xúc với nước nước nóng và nước lạnh thì cái vỏ nó sẽ tróc ra. Lột dễ dàng luôn. Vậy là đã xong phần trứng. Cái thau thịt nè, mình ướp hơi lâu lâu một chút nha, cho thịt nó thấm, cái miếng thịt nó mới săn ngon. Cho vào trong cái nồi luôn. Các bạn sẽ áp cái phần nồi này, không cần phải dầu đâu. Để mình chiên sơ cho hết vô luôn. Xào săn lên để cho thịt nó thơm và nó có màu đẹp. Ở trong thịt này có thêm chút xíu nước màu rồi, các bạn cứ để yên ha, nó săn miếng thịt lại. Có một trái dừa, chặt dừa để lấy cái phần nước, nấu vào trong cái nồi thịt nó mới ngon, nó thơm. Cho vào trong cái thau này ha, để lấy cái phần gia vị và tỏi hành còn lại nè. Mình tráng cái thau luôn. Quay trở lại cái nồi thịt, các bạn để lửa lớn ha, cho miếng thịt nó săn. Lúc này thì mình thấy nó săn lên vậy nè. 4 cái mặt của cái cục thịt đó nó phải săn. Thì mình chiên sơ vậy nó mới lên màu, chút kho nó mới ngon. Rồi bây giờ sẽ cho cái phần nước dừa vô ha. Nước dừa nhiều thì các bạn cho nhiều, còn nước dừa ít thì cho ít à. Trái dừa vô trong nồi thịt vậy là nó vừa ngon. Rồi cái mình thêm nước vô cho nó ngập cái cục thịt thì mình kho nó mới rượu. Thích ăn nước nhiều hay nước ít thì cái bước này các bạn có thể thêm. Mình sẽ cho vào trong đây một miếng chanh mỏng, khoảng 1 muỗng canh nước cốt, giúp cho nước nó trong hơn và miếng thịt nó cũng nhanh rượu. Có bọt thì hớt bọt ha. Không có chanh thì các bạn cho vô chút xíu tắc cũng được. Khi mà thịt nó sôi rồi thì lúc này mới nêm muối vô. Chất mặn thì các bạn cho vô sau để miếng thịt nó rượu hơn và cái mỡ nó trong.
Có lá chuối thì mình đậy bằng lá chuối, còn không có thì để nguyên chứ đừng có đậy bằng cái nắp. Lá chuối cũng giúp cho nước á, nó trong và nó thơm hơn nữa đó. Mình cứ kho ở cái lửa nhỏ nhất của cái bếp ga, có bếp củi thì ngon rồi. Còn bếp ga thì các bạn cố gắng mình chỉnh thật là nhỏ để cho thịt nó rịu. Bây giờ sẽ cho hết phần trứng đã luộc vô. Trứng này là hôm trước mình đã chia sẻ cái cách để hai cái cách làm trứng luộc rồi, dễ bóc vỏ lắm. Rồi đậy cái lá lại rồi cái mình để lửa riu riu mình kho tiếp nha. Quay trở lại cái nồi thịt nãy giờ mình kho được nửa tiếng. Các bạn thấy phần nước nó cũng hơi cạn cạn sắp sắp mặt rồi nè. Phần trứng nó cũng có màu rồi đó. Miếng thịt lúc này nó cũng nhìn nó cũng hấp dẫn hay ha. Làm cách này đi bảo đảm thịt nhanh rượu lắm, mà nó thấm ngon nữa. Cái nồi thịt là thơm phức, không hề bị hôi. Ăn cả tuần hoặc là 10 ngày vẫn ngon luôn. Cứ để yên các bạn kho khoảng 1 tiếng đồng hồ nó mới ngon. Khi mà thịt á, kho xong rồi mình tắt bếp, mình để đó cho nó nguội. Cái thời gian mà thịt nguội thì mình thấy cái cục thịt của mình nó cũng lên màu đẹp. Cái cục ba rọi này hấp dẫn quá chừng. Cái trứng nó cũng đẹp luôn. Mình mới kho có 1 tiếng đồng hồ mà cái cục thịt nó đã rượu ngon vậy nè. Các bạn mà kho xong mình hâm lại qua 1 ngày nữa là nó ngon xuất sắc luôn. Miếng thịt rượu, phần mỡ cũng trong trong. Nhưng mà để cho mỡ mà nó trong veo luôn á, là các bạn phải ướp thịt rồi cái mình đem ra phơi nắng vài tiếng, là cái cục mỡ nó trong veo luôn. Và mình kho ở lửa nhỏ riu riu thì cái miếng thịt nó sẽ rượu ngon, giữ nguyên cái miếng thịt và cái độ thơm, màu sắc thì hấp dẫn. Cái nồi thịt kho rượu nhất định là phải có nước dừa tươi. Nếu mà không có nước dừa tươi á thì cái độ thơm ngon của thịt nó sẽ giảm lại. Nên là các bạn chuẩn bị một nồi thịt kho thì cũng chuẩn bị thêm 1 đến 2 trái dừa tùy theo lượng thịt ha. Vậy thịt của mình nó mới ngon. Để lâu nó càng lên màu đẹp. Các bạn hâm đi hâm lại là cái nước dừa nó sẽ tạo cái màu đẹp cho miếng thịt. Mình múc ra sẵn rồi, bây giờ mình cắt cái trứng ra luôn. Trứng luộc kết hợp với cái thịt kho rượu nữa. Kho có 1 tiếng đồng hồ mà miếng thịt của mình nó đã rượu ngon vậy nè. Cục mỡ nó cũng hơi trong trong lại luôn rồi ha. Miếng da nó vẫn rượu ngon luôn. Nếu mà thường các bạn làm cái cách truyền thống á, không có thêm chanh, cũng không có thêm lá chuối á, thì cái miếng thịt này phải kho 2 tiếng nó mới được giống vậy. Ở đây mình chỉ dùng 1 tiếng đồng hồ đã có nồi thịt kho ngon lành cho cả nhà thưởng thức rồi. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh ha. Và bấm vào góc trái video lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.